Manulife đáng yêu. Chuyên nghiệp. Năng suất. Uy tín. Năng động. Thành công. Vững mạnh. Customer centricity. Thân thiện. Sáng tạo. Vui vẻ. Manulife. Tuyệt vời. Sáng tạo nhất thị trường bảo hiểm Việt Nam. Nói chung là việc rất là thân thiện, năng động. Mỗi ngày công ty đều mang đến cho tôi sự hứng thú trong công việc. Các anh chị ở đây dễ thương lắm. Đồng nghiệp thân thiện, hòa đồng, luôn luôn hỗ trợ cho nhau. Các chính sách cũng như là các phúc lợi dành cho nhân viên. Manulife cho anh nhiều lắm. Tại vì mỗi một ngày đi làm đều như một ngày, một cuộc hẹn vậy. Mà khi mà người ta yêu đến như vậy thì người ta đâu cần đi tìm cái bến bờ hạnh phúc nào khác. Đến tháng 6 năm nay là tôi đã làm việc cho Manulife được 17 năm. Trong 17 năm đó thì có những lúc tôi rất là thành công trong công việc, cũng có những lúc rất thất bại, có những lúc căng thẳng với công việc, nhưng cũng có lúc rất là hạnh phúc với công việc của mình. Nhưng tất cả những chuyện đó không quan trọng bằng việc tôi đã làm việc được với một cái đội ngũ chuyên nghiệp, đạo đức và rất là thân thiện với nhau. Danh tiếng của Manulife có một cái tầm nhìn chiến lược rất là cao. Đối với một người mà mới ra trường như mình thì được làm việc ở Manulife đó là một vinh hạnh rất là lớn. Mình cảm thấy cái sự đóng góp của mình nó được ghi nhận. Một trong những dự án quan trọng và tự hào mà nhóm tôi được đóng góp cho công ty đó là mở rộng 1.000 điểm thu phí qua kênh đối tác Payu, mang lại sự thuận tiện cho khách hàng với dịch vụ 24/7. Cái áo của anh mặc ở Manulife anh tự hào lắm. Mình ước Manulife có thể thật sự trở thành công ty bảo hiểm số 1 thị trường. Manulife số 1. Cho làm việc từ xa. Chúng tôi sẽ tiếp tục đóng góp công sức của mình để xây dựng Manulife Việt Nam trở thành công ty bảo hiểm nhân thọ số 1 tại Việt Nam trong 5 năm nữa. Sẽ phát triển không ngừng và đạt được vị trí dẫn đầu thị trường. Sẽ có thật nhiều hơn nữa những người dân tham gia bảo hiểm, sẽ có nhiều người dân biết đến Manulife hơn và Manulife ngày càng phát triển mạnh hơn, lớn hơn. Trở thành công ty hàng đầu Việt Nam trong cái lĩnh vực bảo hiểm. Tôi hy vọng trong tương lai nhóm tôi sẽ có cơ hội được cống hiến với những dự án quan trọng để trở thành vị trí số 1 dẫn đầu thị trường. Mong là Manulife mình càng ngày càng vững mạnh. Là hai con số 1 và số 7 thì sẽ đứng thứ nhất thị trường ít nhất trong 7 năm. Chúc mừng sinh nhật Manulife. Happy birthday Manulife. Sinh nhật lần thứ 17 luôn luôn vững mạnh. Xin chúc mừng Manulife sinh nhật 17 tuổi. Sẽ là sinh nhật đáng nhớ nhất. Chúc mừng sinh nhật 17 năm Manulife. Chúc mừng sinh nhật Manulife. Tôi rất vui là được ăn sinh nhật ở Manulife này được 16 lần rồi. Mà tôi còn muốn được nhiều lần hơn nữa. Chúc mừng sinh nhật lần thứ 17 của Manulife. Happy birthday Manulife. 17 bẻ gãy xương trâu. Happy birthday Manulife. Happy birthday. Happy birthday Manulife. Happy birthday Manulife. Here's wishing all the Manulifers a very happy anniversary. Enjoy. Happy birthday Manulife. We've had 17 great years. The next 17 are going to be even better. Chúc mừng sinh nhật Manulife, chúc mừng sinh nhật tất cả những thành viên của Manulife. Happy birthday. Happy birthday Manulife.